Xin chào các bạn. Nhiều người nói có 10 đô thì chơi làm gì cho mất công, hoặc hễ nhắc đến đòn bẩy vô cực thì nghĩ ngay đến việc cháy tài khoản. Liệu có thực sự là như thế hay không? Có phải nhất thiết dùng tài khoản lớn mới kiếm được tiền, hoặc cứ dùng đòn bẩy lớn là cháy tài khoản không? Hôm nay chúng ta sẽ xóa bỏ định kiến đó bằng chiến lược unscaling. Từ học Forex sẽ chỉ cho bạn cách dùng 10 đô và đòn bẩy vô cực của Xnet để tạo ra một binh đoàn kiến đi săn những cú phá vỡ breakout lớn nhất thị trường. Hãy cùng theo dõi để biết chiến lược cụ thể là như thế nào nhé. Đây có thể là một chiến lược rất là hay và phù hợp với nhiều người đấy ạ, đặc biệt với những bạn có số vốn nhỏ. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên, chúng ta sẽ cùng giải mã đòn bẩy vô cực là gì. Trên sàn Xnet thì bạn có thể sử dụng đòn bẩy rất là cao, thậm chí gần như vô cực. Và ở đây bạn cần phải hiểu đúng. Sử dụng đòn bẩy vô cực này không phải là sàn cho bạn mượn tiền vô hạn, mà vô cực ở đây có nghĩa là sàn sẽ giảm cái số tiền ký quỹ về mức gần như là bằng không. Nghĩa là bạn có thể mở nhiều lệnh nhỏ mà không cần vốn lớn. Tuy nhiên, để sử dụng đòn bẩy vô cực này thì bạn cũng cần phải thỏa mãn một số những cái điều kiện nhất định. Điều kiện thứ nhất đó là tổng số vốn trong tài khoản của bạn cần phải nhỏ hơn 5.000 đô. Nếu vượt mức này, hệ thống sẽ tự động giảm đòn bẩy. Đây chính là cái điều kiện quan trọng nhất. Và với cái điều kiện 5.000 đô này thì bạn cũng cần phải lưu ý, đây là cái con số mà sàn cập nhật vào tháng 3 năm 2026. Trước đấy thì con số giới hạn này là 1.000 đô. Điều kiện thứ hai để bạn có thể sử dụng đòn bẩy vô cực đó là bạn cần phải có lịch sử giao dịch tối thiểu. Con số tối thiểu ở đây đó là bạn cần phải đóng ít nhất 10 lệnh giao dịch và tổng khối lượng giao dịch của các bạn cần phải lớn hơn hoặc bằng 5 lot. Như vậy có thể nói, đòn bẩy vô cực này không phải là một người mới tạo tài khoản có thể sử dụng được ngay. Bạn phải có kinh nghiệm giao dịch thực tế thì sàn mới cho các bạn sử dụng cái đòn bẩy này. Và điều kiện thứ ba để có thể sử dụng đòn bẩy vô cực đó là bạn phải tự bật trong phần cài đặt. Sau khi đã đủ những cái điều kiện để sử dụng đòn bẩy như ở phần trên ấy, thì bạn sẽ cần phải vào cái phần leverage để cài đặt lại đòn bẩy cho tài khoản. Đòn bẩy cũ của bạn nó sẽ không tự động chuyển sang đòn bẩy vô cực. Tiếp theo cùng tìm hiểu unscaling là gì. Un trong tiếng Anh có nghĩa là con kiến, scaling là mở rộng quy mô. Unscaling là một cái chiến lược mà ở đó bạn chia vốn thành nhiều phần cực nhỏ, vào lệnh từng bước theo xu hướng và tăng vị thế khi thị trường đi đúng xu hướng. Đây là chiến lược Low Risk Engine High Conviction Scaling, nghĩa là rủi ro thấp, mở rộng quy mô với độ tin cậy cao. Về cách thức triển khai chiến lược ấy thì các bạn sẽ cần phải thực hiện 4 bước. Bước thứ nhất đó là tách vốn cách ly. Bước này là một thao tác cực kỳ quan trọng. Bạn cần nạp đúng số tiền bạn sẵn sàng mất cho một kèo, ví dụ 10 đô hoặc là 20 đô. Nạp vào một cái tài khoản riêng, ví dụ như là tài khoản Sen hoặc là tài khoản Standard trên sàn Xnet. Và với cái tài khoản này thì bạn đã bật đòn bẩy vô cực rồi. Con số 10 đô hay 20 đô này nó chính là mức slot cứng của bạn. Dù thị trường có sập thì bạn cũng chỉ mất đúng có 10 đô mà thôi. Bước thứ hai đó là bạn cần phải xác định xu hướng của thị trường và tìm vùng tích lũy hay còn gọi là tổ kiến. Bạn tìm đến các cái vùng giá đi ngang với biên độ hẹp hay còn gọi là thị trường sideways, và khung thời gian bạn có thể hướng đến đó là khung H1 hoặc là H4. Sản phẩm các bạn nên quan tâm là vàng hoặc là các cái cặp tiền biến động mạnh. Sau khi tìm đến cái vùng sideways rồi, bạn chờ đợi một cái cú bứt phá hay là breakout khỏi vùng này. Và khi nó breakout theo trend thì bạn sẽ tiến hành giao dịch theo trend. Lúc này bạn sẽ chuyển sang bước 3, thả chú kiến dò đường hay là lệnh đầu tiên. Bạn thực hiện vào lệnh khi giá phá vùng tích lũy với một cái khối lượng rất là nhỏ, cụ thể là 0,01. Lúc này nhờ đòn bẩy vô cực, tiền ký quỹ của bạn gần như bằng không. 10 đô vốn vẫn còn nguyên để gồng lỗ nếu như có rung lắc nhẹ. Khi lệnh đầu tiên đã xanh hay là có lãi thì bạn chuyển sang bước 4, kiến gọi bầy hay là nhồi lệnh dương. Giá di chuyển theo đúng xu hướng các bạn đã giao dịch, tiếp tục phá các đỉnh, đáy nhỏ tiếp theo, bạn tiếp tục nhồi thêm các lệnh 0,01 khác. Lợi nhuận từ lệnh 1 sẽ bảo kê rủi ro cho lệnh thứ hai. Và cứ thế bạn xây dựng một tháp lệnh bằng chính tiền của thị trường. Và ở trạng thái này thì bầy kiến của bạn đã được tạo ra. Quá trình giao dịch ấy, thì các bạn rất là lưu ý về quản lý rủi ro nhé. Nguyên tắc quản lý rủi ro ở đây đó là bạn không scan khi lệnh sai xu hướng và cần có stop loss tổng, không dùng full margin. Rất là lưu ý, nếu như mà bạn không có quản lý rủi ro hợp lý ấy, thì cái chiến lược này nó sẽ rất là nguy hiểm đấy ạ. Có thể nói chiến lược unscaling này là một chiến lược chân ái cho những người có số vốn nhỏ. Bởi lẽ khi sử dụng chiến lược này, bạn sẽ có tâm lý cực kỳ thoải mái. Rủi ro lớn nhất cũng chỉ là 10 đô, thua thì thôi, không bị áp lực tâm lý như khi bạn cầm tài khoản 1.000 đô. Thứ hai nữa đó là tỷ lệ risk-reward phi lý của cái chiến lược này nó sẽ giúp cho các bạn có một cái sự tự tin hơn khi vào lệnh. Nếu bạn bắt trúng một con sóng lớn thì 10 đô có thể nở ra thành 50 đô, 100 đô nhờ việc nhồi lệnh dương liên tục. Với chiến lược này, bạn cũng có thể tận dụng tối đa lợi thế của sàn. Và ở đấy thì bạn cần biết, Xnet là một trong số ít những cái sàn cung cấp đòn bẩy vô cực không bị giật lag, rất là phù hợp cho lối đánh giải phóng ký quỹ này.
Giao dịch với chiến lược Unscaling thì bạn cũng cần biết một số những cái điều này để tránh được những cái bẫy của thị trường. Thứ nhất đó là ở những cái thời điểm tin tức mạnh hoặc là cuối tuần thì Xnet sẽ tự động hạ đòn bẩy xuống thấp. Chính vì lẽ đó cho nên nếu như ở những cái thời điểm có tin tức mạnh hoặc là thời điểm cuối tuần ấy thì bạn cần phải để ý đến việc ký quỹ của bạn. Bạn có thể nạp thêm tiền để tránh bị stop out do ký quỹ tăng đột ngột hoặc là giảm số lượng các cái vị thế đi. Và bạn cũng cần tránh all in trong quá trình thực hiện chiến lược Unscaling. Nhồi lệnh quá tay khi giá chưa đi đủ xa sẽ khiến tài khoản bay màu chỉ với một cú quét ngược nhẹ. Có thể nói chiến lược Unscaling này không phải là cách làm giàu nhanh, nó là cách tận dụng xu hướng, kiểm soát rủi ro và tối ưu khi dùng vốn nhỏ. Nếu bạn dùng đúng thì 10 đô vẫn có thể tạo ra kết quả đáng kể. Nếu dùng sai thì 10 đô sẽ biến mất rất nhanh. Và cần biết thêm, đòn bẩy lớn nó không giết chết tài khoản của bạn, mà chính sự thiếu hiểu biết mới làm tài khoản của các bạn bị bay màu. Unscaling là nghệ thuật dùng rủi ro nhỏ nhất để đổi lấy lợi nhuận lớn nhất. Vâng, và những thông tin trên đây cũng là lời kết trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Bạn đã bao giờ dùng đòn bẩy vô cực trên sàn Xnet chưa? Nếu chưa biết cách bật, hãy để lại bình luận để tôi hướng dẫn bạn nhé. Đừng quên mở tài khoản qua link bên dưới để thực hành ngay chiến lược này với tài khoản 10 đô.